Ô, mưa quá bạn ơi. Nè con ô tô nè. Đó. Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì kể từ sau khi mình thực hiện video về việc chia sẻ kinh nghiệm lắp đặt đồng hồ Countermet cho xe Simpson, video này nè các bạn, thì sau cái video đó cũng có khá là nhiều anh em người ta comment bình luận muốn mình là thực hiện một video khác để chia sẻ về việc lắp đặt đồng hồ tua cho xe Simpson ha. Vâng, thì ngày hôm nay mình sẽ thực hiện video lắp đặt đồng hồ tua cho xe Simpson. Rồi mời các bạn và các anh em cùng xem ha. Ok, let's go. Thì để lắp đặt đồng hồ tua cho xe Simpson thì chúng ta sẽ cần những cái phụ tùng như sau. Tất nhiên trước hết đó là cái đồng hồ tua. Đây bạn. Thì cái đồng hồ tua này là mình đã lắp lâu rồi nhưng mà mình chưa kích hoạt gì hết. Đó. Rồi sau đây là tiếp theo là những cái món này. Mời các bạn. Cameraman đến đây. Đó, tiếp theo đó chính là một cái mang cá tua. Đó, cái mang cá tua nha các bạn. Rồi dây tua, bộ sâu tua. Đó, bộ sâu tua nó sẽ tròn gọn như thế này. Cặp nắp dầu với lại nắp Avaya. Rồi một cái phốt giò đạp, nên thay phốt mới các bạn. Đó, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành lắp đặt thôi các bạn. Bắt đầu. Ok, đầu tiên mình sẽ mở cái nắp mang cá bên nồi ra nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ xả nhớt. Tiếp theo mình tháo cần khởi động nha các bạn. Rồi bây giờ mình tháo cần số nha. Để tháo được mang cá nồi thì mình còn mở 6 con ốc này ra. Rồi ok các bạn, như vậy là mình cũng đã mở ra được cái nắp mang cá ở phía bên nồi rồi nha các bạn. Thì là tiếp theo chúng ta cái mấu chốt này chúng ta phải thay cái nhông ở đây nè. Đó, cái bánh răng ở ngoài Bắc ta gọi đây là bánh răng nhỏ nè. Đó, thay cái bánh răng này tại vì bằng một cái bánh răng mới, thì cái bánh răng mới này là để nó nối liền tới cái bộ sâu tua các bạn. Chứ còn cái bánh răng này là bánh răng của Simpson S51 thường là không có cái rãnh để gắn sâu tua vô. Đó, bạn xem nè, mới nè. Đó, đây để mình xé ra mình cho bạn xem luôn nha. Đó nè, nó có cái rãnh này nè, còn cái thường này là không có. Rồi thì mình vừa mới gắn cái nhông mới vào nha các bạn. Thì cái nhông mới này nó sẽ có cái rãnh để gắn sâu tua nè các bạn. Đó, thì sâu tua này là mình khui bao mới hoàn toàn luôn. Rồi thì bạn so sánh với cái nhông của Simpson thường nè, thì nó sẽ không có cái rãnh để gắn sâu tua. Thì gắn sâu tua để làm cái gì? Để khi mà cái tay dên nó quay thì nó sẽ truyền động qua cái sâu tua này đến cái trái khế tua, và từ đó sẽ làm cho cái dây tua nó quay theo, và đó là cách mà cái đồng hồ tua nó hoạt động nha các bạn. Đó, đồng hồ cơ mà. Rồi thì trước mặt các bạn đây đó chính là cái nắp mang cá bên nồi mà có thêm chức năng báo tua các bạn. Bạn thấy là nó sẽ khác với lại cái nắp mang cá lúc nãy ha. Đây là phía bên trong nè các bạn, mới hoàn toàn luôn. Đó, bây giờ mình sẽ hoàn tất cái việc lắp cái hệ thống báo tua cho xe Simpson bằng việc là lắp những cái chi tiết phụ tùng nhỏ còn lại lên cái nắp mang cá nồi này. Đó, bạn thấy nè, nó có phốt nè. Đó, rồi trái khế nữa nè. Nói chung là nó cũng khá là giống với lại cái hệ thống mà báo Countermet đó bạn ơi. Đó, chỉ khác cái là này nó là báo tua mà báo tua bằng cơ. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu với trái khế. Đó, mình mở bao luôn các bạn. Đồ mới hoàn toàn. Thì bạn sẽ nhìn thấy cái trái khế của bên tua nó sẽ to hơn trái khế bên Countermet ha. Rồi mình thả nó vào cái lỗ này nè các bạn. Đó. Nhưng mà các bạn khoan hãy thả nó hẳn xuống mà là hở lên một chút, tại vì chúng ta sẽ có một cái lông đèn nhỏ để các bạn kê ở phía dưới cái trái khế nha. Đó. Rồi, đó, bây giờ mới thả nó xuống nè. Đó. Tiếp đến chúng ta sẽ có một cái phốt nhỏ như thế này nè các bạn. Đó, giờ mình sẽ là cho các bạn xem nè. Thì cái phốt này nó sẽ có chức năng đó là nó ngăn nước ở bên ngoài thâm nhập vào bên trong bộ nồi, và đồng thời cũng là ngăn luôn
cái nhớt ở bên trong nồi có thể rò rỉ ra bên ngoài nha các bạn. Rất là quan trọng đó các bạn. Đó, các bạn đẩy nó vào bên trong như thế này. Vâng, và cuối cùng chúng ta sẽ có một cái đầu nhựa màu trắng như thế này. Để mình mở ra cho các bạn xem luôn. Thì đây là nơi để tiếp nhận cái sợi dây tua nha các bạn. Đó, thì khi mà trái khế nó quay đó thì nó sẽ truyền sang cái sợi dây tua để cho đồng hồ tua nó hoạt động. Thì đây sẽ là nơi để cắm cái đầu sợi dây tua vào. Đó, các bạn lắp nó vào đây, đẩy xuống cho nó khít lại nha các bạn. Đó, và cuối cùng chúng ta sẽ cố định nó bằng một cái thanh kim loại cho nó chắc chắn, không có bị xoay vòng vòng nha các bạn. Ở đây bố gõ nhẹ nhẹ thôi các bạn. Ok, sau đây mình sẽ lắp măng cá lại lên xe. Rồi bây giờ mình đổ nhớt hộp số vào nha các bạn. Rồi các bạn vừa đổ vừa canh, khi nào mà thấy nhớt chảy ra từ con ốc control ở phía dưới á, là mức nhớt đã đủ rồi nha các bạn. Đó là bạn bắt đầu siết lại. Rồi sau đây mình sẽ lắp đặt phần dây tua nha các bạn. Thì mình sẽ nối từ phía dưới cái mang cá mà có cái bộ phận sâu tua lên trên cái đồng hồ ha. Đó, trước tiên thì chúng ta sẽ cho một ít nhớt vào để cho nó bôi trơn nha các bạn. Ok các bạn, thì là ngày hôm qua là sau khi mình lắp đặt đồng hồ tua nữa các bạn, thì nó đã hoàn thành. Nhưng mà do là trời mưa lớn quá, Sài Gòn bắt đầu vô mùa mưa rồi các bạn, cho nên là hôm qua mình phải thu dọn dụng cụ và không thể nào quay nổ máy cho bạn xem được. Thì hôm nay mình sẽ nổ máy để bạn xem đồng hồ tua có hoạt động ha. Ok, bắt đầu thôi, let's go. Mời cameraman qua phía bên này. Ok, giờ mình nổ máy cho bạn để mở khóa xăng cái. Rồi mở khóa điện nè. Rồi bắt đầu. Đó, các bạn thấy không? Đồng hồ nó hoạt động như vậy đó bạn. Nè, mình kéo tua lên nè là đó. Nó khá là nhạy hả các bạn? Đó, khá là nhạy luôn. Thì là để sau đây mình sẽ chạy ra ngoài cho bạn xem ha. Ok các bạn, bây giờ mình tắt máy. Các bạn coi nè, tắt máy là đồng hồ tua nó tắt nè. Đó. Ok, mình cũng test cho bạn xem nha. Đó, nổ máy nè. Đó. Rồi giờ chạy nè. Đó, các bạn thấy nó đồng hồ hoạt động nè. Đó, bạn thấy không? Ok đó bạn, mình đang chở cameraman đó, mưa nè, vừa mưa vừa nắng luôn. Đó là cái thời tiết ở Sài Gòn mà. Đó, sáng nắng chiều mưa mà. Đó. Chạy rất là ok nha các bạn. Đó. Hai đồng hồ. Còn kéo được nữa nhưng mà thôi. Đường cũng không có rộng rãi vậy các bạn. Rồi ok thôi, lên tới trên kia mình quay lại các bạn ơi. Rồi ok các bạn, mình vừa mới thử cho bạn xem á. Rồi mưa lớn quá các bạn, coi kìa, mưa kìa. Đó, mưa Sài Gòn các bạn ơi. Đó, Sài Gòn vô mùa mưa rồi đó không? Vẫn nắng nhưng mà vẫn mưa nha các bạn. Đó thì thôi bây giờ mình về luôn quá, ướt hết xe luôn rồi các bạn ơi. Rồi, ướt hết luôn rồi.
Bây giờ mình là cameraman về ha. Thì là mình rất cảm ơn các bạn đã theo dõi và follow kênh của mình. Thì cũng hy vọng các bạn sẽ tiếp tục đồng hành cùng mình ha. Ok, hẹn các bạn gặp lại ở video tiếp theo. Giờ mình chạy về luôn.